admin nãy giờ mỏi tay rồi. 5 phút nữa em ốp rồi, cho admin gắng chịu khó 5 phút nữa ha. 5 phút nữa ốp nha mọi người. Bộ không có mắt nhìn nó rung là tầm bậy, không có bậy sàn xíu rồi bị kích rồi tức. Những người bị kích vô càng khác, thấy không? Hẹn em mới vô hả? Tại chị like cũng lâu lâu rồi. Hẹn gặp em dịp khác ha, có gì follow chị lại. Áo đen nhiêu tuổi hả? Áo đen 38 rồi nha. Chị áo đỏ xinh đẹp dễ thương quá à. Anh May khen chị áo đỏ kìa. Cảm ơn anh Mai nha. Không phải ai cũng thấy em đẹp dễ thương giống như anh đâu. Anh May khen áo đỏ không mà chê áo đen phải không? Tại sao hai chị em mà lại khen một người còn người bỏ vậy nè? Hai chị ở Kiên Giang nha mọi người. Cái mà tưởng chị trời ơi, chịu em này nè 28 38 mà chị tưởng 28 không có không? Thả tim cho em ấy đi, em ấy nói chuyện rất là dễ thương. Trời 38 mà ngỡ 34 hả? Rồi 34 ngỡ nhiều. Lục Bình hay gì? Lục Bình đã xuất hiện đấy, giờ Lục Bình đi đâu đây, chơi ở đâu đây, giờ mới về đây. Anh thích áo đen hả? Áo đen tên đầy đủ là gì? Tên chứng minh nhân dân hay gì đây? Áo đen tên đầy đủ là Lam Phương đó mọi người ơi. Còn like 5 phút nữa ốp đây. Chị ơi xanh muốn lên bye bye hả? Không có muốn đâu em. Chị Phương 38 này nha mọi người. Mà cứ ngỡ 83 hả? Mắt em cũng tinh quá ha. Em đi khám mắt đi cưng. Mắt tinh quá rồi đó. Rồi like mấy tiếng rồi. Thôi mình chuẩn bị về. 5 phút nữa ốp đây, 5 phút nữa ốp đây. Chứ ở đâu dạ? Chứ ở Rạch Giá Kiên Giang nha. Chị đẹp hơn em nhiều hả? Cái hình Trời ơi nói thấp dữ vậy 38 mà tưởng 18 luôn á. Nãy giờ Út đi thả thính ở đâu, giờ Út mới về đây. Em về nước, có gì em gặp chị hả? Đi nhà, rồi mẹ về nè. No pick English. Ở ngoài này cũng mưa quá trời luôn. Cảm ơn em nha. Trời ơi nằm nghỉ mới chịu à. Nãy giờ like mấy tiếng đồng hồ rồi nhức đầu rồi nè. Đến Kiên Giang làm sao liên lạc được chị Lan Phương hả? Chị đang xin vậy mà mấy cha nói quá. Cái gì lát chị ra follow lại. Cái gì chị ra chị coi chị follow lại em ha. Chị áo đang thì đẹp dịu dàng thì mỹ nết na. Cảm ơn anh May. Chị không có Zalo đó thôi mọi người. Cái gì chị nha. Chị chơi Vigo thôi em ơi, chị không có Zalo gì đâu nha em. Rước về Bến Tre luôn hả? Rước về Bến Tre làm gì đây? Chị ở đâu? Chị ở Kiên Giang nha. Chị Phương là gái Hậu Giang đó chị. Chị là ở Kiên Giang nha mọi người, chứ không phải Hậu Giang đâu nha. Chắc Kiên Giang đúng rồi. Kiên Giang một miền xa xôi tổ quốc, một tỉnh ở xa. Trứng Phạm. Em 38 này nha mọi người. Kiên Giang Phú Quốc. Đúng rồi, Kiên Giang Phú Quốc. Nói cái tiếng gì á? Được à? Hả? Hả? Trời mưa nữa về mà em mới để tối về taxi. Đúng không? Phải bệnh Nói Kiên Giang nói chuyện nhỏ nhẹ.
Đến Kiên Giang hả? Liên lạc chị nè, chị on Vigo này cũng thường nè, liên lạc được mà. Ừ. Vất vả anh, gà mái của 8 con gà con. Khoảng 2 phút nữa mình ốp nha mọi người, mình chào mọi người lần lần nha, để ốp bất ngờ không có chào được mọi người. Nhỏ nhẹ. Yếu đuối đâu trời, calo chị là cũng là hạng thuộc loại tốt quá chứ nói chuyện yếu đuối đâu. Đúng rồi, em tuổi Dậu. Làm chồng, trời ơi, cưng đâu cưng ơi, 8 con chồng bỏ mất tiêu rồi đó chứ cưng đâu. Tăng Dậu anh ơi. 81, đúng rồi 81. Chị khoảng 2-3 phút nữa chị nghỉ ha. Rồi em đi hả cưng cho. Có lãnh tắm con của chị không mà kêu chị về nhà? Chị không có biết em, tại chị cũng ít like, nói chung là like dạng ngẫu hứng thôi, lâu lâu vui like thôi chứ không có like thường xuyên. Một mình không hết nữa. Rồi cảm ơn mọi người nha, cảm ơn mọi người và chào mọi người ốp đi. Hai chị em chào mọi người nha, chúc mọi người buổi chiều cuối tuần vui vẻ nha. Hẹn gặp lại mọi người trong ngày gần nhất. Bye mọi người nha, bye anh May nha. Bye anh May, bye admin, bye mấy anh admin. Bye Út Thì. Bye Út, bye em buồn. Bye buồn nha. Tuổi gà giàu có hả? Trời, tuổi gà cực khổ lắm anh ơi. Vất vả nuôi 8 con giàu có rồi, đâu. Cảm ơn em nha, buổi chiều vui vẻ nha. Bye idol hả? Bye. Bye bye mọi người, hẹn gặp lại. Em ở chị ăn gì nè, tắt đi em đâu biết từ nữa. Rồi bye mọi người nha, hẹn gặp lại. Bye.